Và đây là dây optical. Rồi. Mình sẽ cắm hai đầu dây này vào cổng ML và MR. Rồi là hai đầu còn lại của cái dây này thì mình sẽ cắm vào loa. Và mình cũng sẽ làm tương tự với loa còn lại. Dạ, và nhà quý cô chú anh chị nào mà có dùng subwoofer sẽ kết nối cổng sub này.